Và trước khi bắt đầu clip ngày hôm nay thì mình xin nói với các bạn một điều như thế này, là những điều mà mình sắp nói trong clip hôm nay nó sẽ hoàn toàn không phải chính xác hoàn toàn, mà nó sẽ giúp các bạn biết được đâu là real, đâu là fake, cũng như là mình sẽ spot một số điểm dễ nhận ra và những cái đặc điểm cơ bản của một đôi Air Jordan 1 Off-White để giúp các bạn có thể mua được đôi giày ưng ý. Đặc biệt những món hàng hay như hiện nay như là đôi Air Jordan 1 Off-White nó cực kỳ là nhiều fake, và theo kinh nghiệm của mình, những gì mình biết được mình sẽ chia sẻ với các bạn trong video ngày hôm nay. Các bạn hãy xem hết video nhé. Lúc nào cũng là chương trình tập hợp đúng không? Hôm nay mình có một đôi Air Jordan 1 Off-White UNC. Đây, UNC cộm cán nhất trong làng Off-White là đôi Air Jordan 1 Off-White Chicago, đúng không? Chicago. Và đầu tiên mình sẽ cho các bạn coi đôi Off-White UNC. Con đã sử dụng rồi, Air Jordan 1 Off-White với màu Chicago. Đôi Chicago này mình đã cóp được từ một seller là ông anh của mình, là ông Phạm Văn Thắng. Đây, Thắng Phạm Văn aka Thắng Phò của TST là cái tên thân thương mà mọi người hay đặt cho ông. Ông có rất là nhiều deal ngon, nên các bạn có muốn cóp được cái deal nào ngon thì các bạn có thể liên hệ cái Facebook của ông này, và mình sẽ để cái link bên dưới để cho các bạn có thể dễ dàng tìm thấy ông hơn nha. Có rất là nhiều deal rẻ mà mình nghĩ các bạn không nên bỏ qua đâu. Theo kinh nghiệm của mình á, lúc nào mình check Off-White lần đầu tiên hết, lúc nào mình cũng sẽ nhìn sợi dây đầu tiên. Mình sẽ để hình sợi dây bên này cho các bạn có thể dễ dàng hình dung hơn trong cái quá trình mà mình nói. Đầu tiên các bạn nhìn vào sợi dây, nó sẽ có cái phần nối với lại chiếc shoelace với lại cái đầu dây này, nó cực kỳ ngắn. Đây, nó rất là ngắn. Các bạn thấy nó một khúc tầm khoảng nửa cái đốt ngón tay út các bạn thôi, chứ nó mà dài hơn là có vấn đề. Và cái đầu này nó thuôn nha, như cái kiểu những đôi fake nó y chang vậy luôn, nhưng mà cái nhìn cái đầu này rất là dễ ra, sẽ thuôn như vậy nha, chứ nó không vuông lại như là những cái sợi dây bình thường. Các bạn hãy để ý điều đó. Phần thứ hai là cái tag zip tie Off-White này. Các bạn có thể thấy cái chữ zip tie đây nó sẽ có hai cái dấu chấm. Mình coi đây, mình đã để ngược mất cái zip tie Off-White của nó sẽ có chữ zip tie đây, và ở cuối chữ zip tie lúc nào nó cũng có một dấu chấm, nhưng mà dấu chấm nó là phải cách chữ E một khoảng nửa mm á, nửa mm. Các bạn hãy nhớ điều đó, cách nửa mm. Mình sẽ khoanh lại cái phần đó cho các bạn xem, rồi cho các bạn dễ hình dung. Đó là hai cái đặc điểm đầu tiên mà lúc nào mình nhìn vô đôi Off-White mình cũng phải nhìn đầu tiên hết. Và tương tự như vậy trên đôi UNC y chang vậy luôn, kể cả tag với lại dây, nói chung là mọi dây, kể cả đôi EU luôn. Đôi EU mình có tư liệu bên anh Tường Ngô, tại vì bên Nhật nó không có bán đôi EU nên mình hoàn toàn mình không thể nào cóp đôi EU được. Phần tiếp theo là cái phần đuôi giày, cái phần dấu xanh này. Đây mình sẽ cho các bạn coi cả hai đôi phần dấu xanh này. Phần dấu xanh này ít nhất lúc nào nó cũng phải nằm, một là ở giữa như đôi này, hai là nó sẽ nằm khoảng 2/3 về phía đằng trước. Như là đôi này nó sẽ nằm lên hàng 2/3 đằng trước. Mình sẽ để hình minh họa bên cạnh cho các bạn coi, nó sẽ nằm 2/3 nha các bạn. Hãy nhớ chú ý điều đó, cái điều này là điều kiểu như cơ bản luôn á. Và cái phần zip tie này nha, các bạn hãy nhớ để ý là nó sẽ có hai loại. Một loại là zip tie 2017 là dành cho đôi Chicago Off-White này nha, là nó sẽ ghi số 2017. Còn zip tie cho UNC này thì nó sẽ ghi 2018. Các bạn hãy chú ý điều đó. Phần tiếp theo mình muốn chỉ cho các bạn là phần chữ E này. Các bạn hãy nhìn hai chữ E nha. Đó, cái cách phân biệt của nó rất là đơn giản thôi, cái này đơn giản lắm. Các bạn nhìn thấy cái đường xuống này không? Nó sẽ thẳng hướng với chữ Y. Đa phần nhiều con nó fail, nó không thẳng hướng chữ Y. Và size nữ thì nó sẽ lên chữ A này. Size nữ là nó sẽ lên chữ A nha mấy bạn. Còn size nam thì hầu như là nó sẽ là chữ Y này, chứ nó không có đi đâu hết á. Mình cho các bạn coi UNC xong các bạn coi qua Chicago nè. Các bạn thấy nó qua chữ Y luôn không? Nó chỉ đúng chữ Y thôi chứ nó không lệch đâu được hết. Và đó là cái điểm mà mình check cái này. Và cái phần chữ này nó có thể bị chóc nha, chứ không phải nó không chóc là nó fake. Những cái đôi Nike Real các bạn để ý đi, những cái phần lót giày người ta in nó rất là dễ mà chóc đi á, chứ nó hoàn toàn là nó không cứng, nó cứng là nó fake kiểu vậy á. Nên các bạn để ý cái điều đó nha. Phần tiếp theo mình sẽ giới thiệu với các bạn là dấu swoop. Dấu swoop rời này, không?
George Wood này cái đuôi nó rất là dài nha, cái đuôi nó nằm khoảng 1, 2, 3, 4, 5 và cái chấm đuôi nó sẽ nằm ở ô cái chấm số 6 nè, 1, 2, 3, 4, 5, 6 này, các bạn thấy không? Nó sẽ nằm hầu như là ở chấm số 6. Nếu mà một số đôi nó fail á, thì nó sẽ nằm khoảng 5,5, nó không thể nào nó dưới được, nó dưới là nó fake. Và như lùm xùm hôm vừa rồi có một con Chicago Off-White được check trong group mình check nào á, thì cái mình check được đấy nó ra fake và cái phần đuôi nó khá ngắn. Tiếp theo là phần chỉ swap này nha, phần chỉ thân này nó sẽ được bọc chìm ở trong đôi giày, nó nằm chìm ở trong đôi giày nha, nằm chìm ở ngoài là một lớp nhựa này, nằm chìm mà đôi fake nó chưa sửa được. Đôi fake là nó sẽ đường chỉ nó sẽ khâu ra ngoài luôn, các bạn có thể nhìn thấy màu trắng luôn. Đó là cái điều đó hôm bữa mình check được cái phần đó nữa. Quên, UNC thì hoàn toàn khác. UNC nó không có nha bạn, UNC là nó nằm ở trong luôn, nó là một lớp vải rồi. Và một cái phần mà mình thực sự rất là tâm đắc, cái phần này thì chắc hầu như 90% các bạn check giày không để ý, là cái phần ở bên trong cái tay nè, chứ không phải nó check cái số 85 rồi nha. Cái số 85 này thì nó nhòe và nó in như là cái đế này, thì mình đã check và mình đã giải thích trong một số video rồi nên mình sẽ không giải thích lại cái phần 85 này nữa. Các bạn có thể thấy nó có một miếng da dư không? Mình sẽ để hình bên cạnh này cho các bạn nhìn cho dễ nha. Nó có một miếng da dư trong này thì nó hơi khó nhìn một tí, nhưng các bạn ráng nha. Đó, mình sẽ để lên chỗ đó. Và phần má trong thì hoàn toàn nó không có miếng da dư. Bạn thấy không? Nó là một đường cắt hoàn hảo, nó sẽ chồng lên và nó là một đường cắt chỉ có má ngoài, cái má có swoop là có nha các bạn. Đây nè, mình lấy luôn cả UNC cho các bạn coi đó, thấy không? UNC nó có một cái lồi đây nè, còn bên trong không có, bên trong một đường cắt này, thấy không? Đó này, các bạn cẩn thận cái điều đó. Lúc mà các bạn check, các bạn có thể nhờ seller của mình chụp khúc đó và các bạn thì check dễ hơn. Nói chung là hơi rắc rối một tí, nhưng mà có hơn không mình khuyên các bạn là nên ký một tí, bởi vì những cái đôi giày này là những cái đôi giày đắt tiền. Riêng đôi này bây giờ các bạn mua mà các bạn dính fake thì các bạn biết các bạn cay cỡ nào rồi đó. Tiếp theo là phần lót chữ của Off-White nha. Cái phần này, cái phần chữ The 10 của nó sẽ hơi dày hơn một tí, và cái chữ N của nó sẽ to. Chữ N của The 10 nó sẽ to hơn một tí nha, các bạn để ý cái điều đó. Bây giờ fake nó sửa được cái này rồi, nhưng mà có hơn không mình sẽ chỉ cho các bạn như vậy thôi, các bạn ghi nhớ điều đó. Có hơn không đúng không? Một điểm các bạn ít chú ý nữa là phần box label của nó sẽ có một cái dấu Nike Swoop bé tí ở đây, rất là bé và rất là nhỏ. Bên cạnh nằm cạnh cái logo Chomen đó, mình sẽ lấy cái ánh sáng này thì các bạn có thể thấy được cái logo đó, thấy không? Ít người để ý á, và hầu như là các bạn đều bị dính fake là do chủ quan. Tiếp theo là cái phần tag Nike Air chỗ này thì mình sẽ để hình bên cạnh luôn cho các bạn coi. Cái tag này nó sẽ có một cái đường viền đỏ đây chạy dọc đây nè, nó như kiểu lem á, các bạn để ý nha. Đó, chứ bạn đừng có thấy cái tag khác nó đẹp hơn, nó là real. Thực sự Off-White là một đôi giày chắp vá nên những cái detail của nó cũng là chắp vá là điều hiển nhiên. Không hẳn là những cái đôi đẹp nó là real, mà cũng không hẳn những đôi đẹp nó là fake. Những cái đôi Off-White thì check nó khoai lắm. Nhưng mà nếu các bạn hiểu được cái bản chất của nó và hiểu được những cái detail của nó, các bạn check rất là nhanh. Như bạn kêu mình là sao làm clip này support fake chi để cho những cái bọn fake nó sẽ sửa lại á. Kệ mẹ thôi, chứ giờ sao giờ, bây giờ nó sửa rồi, nó sửa hết rồi. Bây giờ mình không có làm gì được nó hết á. Bây giờ chỉ có kiến thức là một, mình biết cái gì thì bây giờ mình sẽ chia sẻ thêm cho các bạn, chứ mình không chia sẻ hết này. Hết cái này thì mình nói tới mai không hết, nói thiệt. Thôi nãy giờ xàm thêm tí thì mình nói thêm cái về, mình sẽ bonus thêm cái phần chữ này. Cái phần chữ này tùy đôi nó nhòe, tùy đôi nó không nhòe. Mà riêng Chicago Off-White đời đầu là nó sẽ nhòe nhẹ nha, chứ nó không nhòe nặng đâu. Các bạn có thể thấy chữ nó nhòe nhưng mà không nhòe nặng. Cái này cũng vậy này, thấy không? Ý tại vì nhiều bạn inbox nhờ mình và cuối cùng không có một câu cảm ơn. Cái đó là cái điều mà mình thấy số bạn nè. Và còn về cái phần tem nè, phần đế nè, và phần gì nữa ta, phần đế giày nữa nè, mình sẽ không nói, tại vì cái phần đó thì nó quá là cơ bản rồi. Những bạn check được cái đôi OG thì các bạn sẽ check được cái phần đế này, bởi vì nó là nguyên bản của một đôi Off-White, nguyên bản của đôi Jordan bình thường, chứ nó không có hoàn toàn Off-White gì hết. Và tiền AF1 của G-Dragon mới ra thì mình sẽ tiện support luôn các bạn cái điểm fake và real nhé. Và trên cái đôi G-Dragon này mình sẽ support các bạn ở phần hoa này. Đó, các bạn thấy phần hoa không? Nó sẽ là một cái vòng tròn, các bạn nhìn kỹ nó là một cái đường vòng tròn luôn á, nó sẽ vòng tròn xung quanh luôn á.
còn cái phần nhị nó sẽ xấu nè, phần nhị nó rất là xấu, nó sẽ là chỉ ngang này. Các bạn để ý xong rồi nó xung quanh viền của nó sẽ có những cái đường từ bé, đó là hoa real, còn hoa fake nó rất là đẹp. Và cái phần ở phần đuôi của nó, cái chữ E này và chữ R này, cái chữ E này hầu như đôi real, tất cả những đôi real thì cái phần da này của nó sẽ đồng bộ với lại cái phần đuôi này, nó sẽ khá là mịn nha, nó không có in lằn cái hoa cái này lên quá đâu. Và cái chữ R này nó sẽ, cái chân của nó sẽ dài hơn một tí so với cái chữ R nguyên bản. Các bạn để ý đi, không tin các bạn lấy cái đôi G-Dragon của bạn ra, các bạn so coi y như mình không. Còn của mình là nó bị fail cái dấu nai này nha, mẹ nó fail cái dấu này, không biết có ai kêu mình fake không. Và nói một chút về tình trạng check legit hiện nay thì những cái đôi này các bạn mua được tiền lớn đúng không, các bạn check legit xong rồi kiểu như là tình trạng hùa này rất là nhiều. Một người, nếu bạn có fame á, một người bạn chỉ cần comment legit một cái thì nó legit từ trên dưới luôn, hoặc các bạn comment fake thì nó sẽ fake trên dưới luôn. Cái đó là cái điều rất là phê phán. Và mình cực kỳ thích những bạn nào mà tham gia trong cái cuộc check giày với mình mà support được điểm nha. Những cái điểm mà như những cái điểm mà mình đã nêu ra cho các bạn trong video này á, support được cái điểm đó rất là hay, và cái điều đó cực kỳ là đáng khen luôn. Nó chứng tỏ các bạn, một là các bạn có kiến thức này, hai các bạn có tìm hiểu nè, và các bạn không phải là người hùa. Đó là những cái điều mà đúng, mình thì kiến thức không bằng ai đâu, nhưng mà những cái điều mình truyền đạt thì mình muốn các bạn ghi nhớ vậy thôi, nên mình nói vậy thôi chứ mình không có ý đụng chạm ai hết. Thì nếu mà muốn check như mình á, mình có 3 cái yếu tố chính để mình có thể check được. Một là detail rõ, hai là phải sử dụng cái đầu và các bạn phải lưu trữ những cái gì mà các bạn cần phải lưu trữ, và thứ ba là các bạn phải uống một chai Pepsi nha. Đó, lúc nào mình check giày thì mình cũng phải uống một chai Pepsi này đó. Cái đầu mình nó minh mẫn xong mình check giày ghê lắm. Và cái clip của mình đến đây kết thúc. Các bạn hãy nhớ like, subscribe kênh cho mình, cũng như là có cái đăng ký bên dưới thì nhớ đăng ký cho mình nhé. Mình sắp đạt 10.000 subscribe rồi. Cảm ơn tất cả các bạn đã ủng hộ mình trong thời gian qua. Hãy theo dõi Instagram của mình nữa. Instagram của mình là mình cập nhật tất cả mọi cuộc sống của mình, cũng như thông tin giày, cũng như là thông tin về video mới của mình, cũng như là phần outfit của mình, onfit, những đôi giày của mình để up tất cả trên Instagram. Tại cái phòng mình bé lắm, mình không thể nào outfit onfit cho các bạn được, nhìn nó buồn cười lắm. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn, và các bạn nhớ uống Pepsi nha.